Đây chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc. Quý vị khán thính giả thân mến, không biết từ bao giờ âm nhạc đã đến với con người, hiện hữu trong đời sống như một giá trị tinh thần vô giá. Để có những cung bậc ngọt ngào ấy, người nhạc sĩ đã đem hết cảm xúc phổ vào những cung đàn nguyên điệu, trải tơ lòng mình trên phím nhạc, và từ đó để lại cho đời những nhạc phẩm mà chúng tôi tin tưởng rằng sẽ còn sống mãi với thời gian. Xin mời quý vị cùng chúng tôi bước vào thế giới của tơ lòng trên phím nhạc qua sự diễn đọc của nhóm thực hiện chương trình Hồng Phong, Phi Anh và Phi Vân. Nhóm thực hiện chương trình xin có vài lời thông báo gửi đến quý vị. Chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc là chương trình hoàn toàn vô vụ lợi, được thực hiện do tinh thần yêu mến âm nhạc và muốn lưu giữ lại những tài sản tinh thần quý báu trong lĩnh vực âm nhạc Việt Nam. Chúng tôi không hề nhận một đồng thù lao nào từ YouTube. Nếu có quảng cáo nào xuất hiện trong chương trình là do YouTube đã tự ý đưa vào, và số tiền thu được từ quảng cáo ấy, họ sẽ dùng một phần để trả tiền tác quyền cho những người nhạc sĩ có chủ quyền trên ca khúc, và đó là chuyện ở ngoài tầm kiểm soát của chúng tôi. Xin quý vị hiểu và thông cảm cho chuyện quảng cáo ấy, vì ít nhiều nó cũng làm gián đoạn sự tập trung thưởng thức chương trình của mọi người. Chân thành cảm ơn. Chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc kỳ thứ 168, tình khúc Lê Minh Bằng, phần thứ nhì. Chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc và nhóm thực hiện xin trân trọng gửi lời chào tái ngộ đến toàn thể quý vị khán thính giả từ khắp mọi nơi. Thân mến gửi lời chúc sức khỏe và cầu mong mọi điều bình yên tốt đẹp nhất sẽ đến với tất cả mọi người. Hôm nay, chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc kỳ thứ 168, chúng ta sẽ tiếp tục cùng nhau tìm hiểu thêm về dòng nhạc tình của nhóm nhạc sĩ Lê Minh Bằng. Đây là chương trình thứ nhì dành cho nhóm nhạc sĩ này. Trong chương trình vừa qua, chúng ta đã cùng nhau thưởng thức những sáng tác của nhóm Lê Minh Bằng được cho ra đời trước năm 1975, mà hầu hết chủ đề của những ca khúc ấy đều nói về thân phận con người Việt Nam trong thời chinh chiến. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi đặc biệt sẽ dành riêng cho những sáng tác ở hải ngoại được ký tên Lê Minh Bằng trong khoảng thập niên 1980. Ngược dòng thời gian, thì đầu thập niên 1980 cũng là năm mà nhạc sĩ Lê Dinh vừa qua định cư ở Canada và nhạc sĩ An Bằng định cư ở Hoa Kỳ. Nhạc sĩ An Bằng đã thực hiện những cuốn băng đầu tiên của ông tại hải ngoại và lấy tên Lê Minh Bằng trong giai đoạn ấy. Những sáng tác được ký tên Lê Minh Bằng trong thời gian này chắc chắn không có sự góp mặt của nhạc sĩ Minh Kỳ, vì như chúng ta cũng đều đã biết, nhạc sĩ Minh Kỳ đã qua đời vào năm 1975. Còn việc nhạc sĩ An Bằng có liên lạc với nhạc sĩ Lê Dinh để cùng nhau cho ra đời những tình khúc trong giai đoạn này hay không, thì chúng tôi không tìm được tư liệu nào đề cập đến vấn đề ấy. Vì thế, chúng tôi cũng chỉ chủ quan mà cho rằng nhiều phần là những sáng tác trong chương trình hôm nay rất có thể chỉ được viết bởi một mình nhạc sĩ An Bằng mà thôi. Nhưng để tưởng nhớ đến những ngày xa xưa, khi ba người nhạc sĩ còn sống và làm việc với nhau, nên nhạc sĩ An Bằng đã dùng tên Lê Minh Bằng cho những tình khúc ấy. Cho dù thế nào đi nữa, những sáng tác vừa nêu lên đã một thời làm say mê những người tị nạn sống lưu vong nơi đất khách quê người trong giai đoạn bấy giờ. Bởi nội dung của tất cả những ca khúc ấy đều nói lên nỗi buồn xa xứ cũng như thân phận của một người dân vong quốc. Xin mời quý vị cùng chúng tôi quay ngược thời gian về với dĩ vãng, trở lại với tâm tư của những người tị nạn trong khoảng thập niên 1980 nói riêng và của tất cả những người Việt Nam tị nạn cộng sản trên khắp thế giới nói chung, để cùng thưởng thức những ca khúc của nhóm Lê Minh Bằng với chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc 168 ngày hôm nay với chủ đề Lê Minh Bằng và những tình khúc lưu vong. Ca khúc có tên Lỡ Mai Sau được ghi nhận là một sáng tác của nhóm Lê Minh Bằng. Chúng tôi không tìm được thông tin nào về hoàn cảnh ra đời của ca khúc, cũng như đã được sáng tác trong giai đoạn nào. Nhiều phần nhạc phẩm Lỡ Mai Sau đã được nhạc sĩ An Bằng sáng tác tại hải ngoại, bởi vì ca khúc này đã được nghe rất nhiều lần và có thể nói là khá phổ biến
trong khoảng đầu thập niên 1980. Lỡ Mai Sau lại chỉ là một nhạc phẩm có nội dung thuần túy viết về tình yêu, chứ không giống như bất cứ ca khúc nào trong chương trình hôm nay, những sáng tác mà chủ đề hoàn toàn viết về thân phận của những người Việt Nam sống lưu vong nơi đất khách quê người. Và chúng tôi cũng xin mượn ca khúc này để mở đầu cho chương trình hôm nay với chủ đề Lê Minh Bằng, những tình khúc lưu vong. Ca khúc sẽ được gửi đến quý vị với tiếng hát của nữ ca sĩ Ngọc Lan.
được viết bằng những giai điệu buồn, bâng khuâng, mênh mang. Chấp nhận là một nhạc phẩm đã đề cập đến một triết lý trong đời sống. Triết lý đó là sự chấp nhận. Những gì đã trở thành quá khứ, nếu nhắc lại chỉ càng gợi thêm nỗi buồn. Cuộc tình đã lỡ, những giọt lệ càng nhiều thì niềm khổ đau càng thêm lớn. Hãy xem những gì của dĩ vãng như những nắm tro đã tàn, để không phải xót xa, tiếc nuối những gì đã mất. Yêu là chấp nhận, cho dù tình yêu đem đến biết bao niềm đau khổ, biết bao cay đắng. Thi sĩ Xuân Diệu trong một bài thơ có tên Yêu cũng đã từng than thở: vì mấy khi yêu mà chắc được yêu, yêu là chết ở trong lòng một ít. Họ lạc lối giữa u sầu mù mịt, những người si theo dõi dấu chân yêu, và cảnh đời là sa mạc cô liêu, và tình ái là sợi dây vấn vít. Yêu là chết ở trong lòng một ít. Vì thế, đã yêu chỉ còn biết chấp nhận, vì tình khi thoáng đến như giọt sương thầm, thật đắm say nhưng rồi cũng chợt tan, mà chút nắng ấm áp cũng sẽ không làm ấm lại được cõi lòng người. Chúng tôi xin gửi đến cùng quý vị khán thính giả nhạc phẩm Chấp Nhận với tiếng hát của nữ ca sĩ Lệ Thu. Chuyện dĩ vãng xin được nhắc lại, chỉ buồn thêm, chỉ buồn thêm. Vì lỡ yêu càng khổ đau, chuyện quá khứ như là cho tàn, còn gì đâu, còn gì đâu. Đừng tiếc nuối những gì mất rồi, đừng xót xa, đành bỏ. Love.
là một trong số những sáng tác được ký dưới bút danh Lê Minh Bằng, nhưng có lẽ chỉ được viết bởi nhạc sĩ Anh Bằng mà thôi. Canh gác lưu đày là một nhạc phẩm đã nổi tiếng một thời, không những chỉ tại hải ngoại mà ngay cả trong nước cũng được rất nhiều người biết đến. Canh gác lưu đày có giai điệu thê thiết, buồn bã, chất chứa một nội dung bi quan yếm thế, diễn tả tâm trạng của một người đang sống kiếp lưu vong nơi đất khách quê người. Chẳng những đã mất đi quê hương tổ quốc, phải rời xa đất mẹ để sống cuộc sống lầm than nơi xứ người, mà nhân vật trong ca khúc này còn đánh mất luôn cả tình yêu. Để rồi, người ấy mới chợt nhận ra rằng mình thật sự đã mất hết rồi, không còn gì để mất nữa. Tâm trạng cô độc và buồn bã ấy, có lẽ ai đã từng sống và trải qua mới có thể cảm thông được. Cái nỗi buồn rời xa nơi chôn nhau cách rốn như ngày nào, nhạc sĩ Anh Bằng đã viết trong nhạc phẩm Nỗi Lòng Người Đi khi ông rời xa miền Bắc vào sống ở miền Nam. Nỗi buồn đó tuy có buồn thật đấy, song cũng vẫn chưa thể so sánh được với nỗi buồn của một người sống kiếp lưu vong nơi xứ người và nghĩ rằng mình đang bị lưu đày khỏi quê hương. Bởi trong Nỗi Lòng Người Đi, qua giai điệu cũng như ca từ, chúng ta không thể tìm được nỗi xót xa, đau đớn, những dằn vặt, trăn trở của một cuộc sống nơi mà Anh Bằng đang sống khi ra đến hải ngoại, một nơi mà ông đã cay đắng gọi là canh gác lưu đày. Canh gác lưu đày đã được giới yêu nhạc trong giai đoạn thập niên 1980 đón nhận và ủng hộ, rồi trở nên một trong những ca khúc nổi tiếng nhất của dòng nhạc lưu vong, một khuynh hướng sáng tác mới nơi hải ngoại. Xin mời quý vị thưởng thức canh gác lưu đày với tiếng hát của nam ca sĩ Elvis Phương. Ta nằm trong căn gác lưu đày, một mình thôi, mồ hôi lạnh buốt đôi vai. Ta gọi ta vực sâu đắng cay, ta gọi em nét mi xanh dài, nét môi son đầy. Một lần rồi hết từ đây. Hôm thứ hai ta vùi thân vào trong lam lũ, thứ ba nghe nhiều thêm, thứ tư qua thật nhanh, thứ năm ôi buồn tanh, thứ sáu đi rồi thứ bảy về, chủ nhật nằm ôm gối chăn. Còn gì đâu ngoài linh hồn rách ta tới đây, tình bỏ ta như một sớm chim đi bỏ hàng cây. Còn gì đâu ngoài manh đời trắng bàn tay này, mất hết rồi không còn gì để mất nữa. Đêm trắng đêm ta nằm trên căn gác lưu đày, người bỏ ta ngàn cơn giông bão chưa qua. Xin thời gian vùi chôn xót xa, cũng đành thôi đớn đau lâu dài, xót xa cho đời rồi cũng qua đi kiếp người.
ta vùi thân vào trong lam lũ. Thứ ba nghe nhiều thêm, thứ tư qua thật nhanh, thứ năm ôi buồn tanh, thứ sáu đi rồi thứ bảy về, chủ nhật nằm ôm gối chăn não nề. Còn gì đâu ngoài linh hồn rách tả tơi này, cứ bỏ ta như một sớm chim đi bỏ hàng cây. Còn gì đâu ngoài manh đời trắng bàn tay này, mất hết rồi không còn gì để mất nữa. Ta nằm trên căn gác lưu đày, người bỏ ta ngàn cơn giông bão chưa qua. Xin thời gian vùi chôn xót xa, cũng đành thôi đơn đau lâu dài. Xót xa cho đời rồi cũng qua đi. Kiếp viết về nỗi buồn của những người Việt di tản sau năm 1975, trong dòng nhạc có chủ đề lưu vong, nhạc sĩ Anh Bằng đã sáng tác Nhớ Tên Sài Gòn. Đây là một sáng tác có âm hưởng buồn da diết, nỗi buồn của những người đã mất tất cả, từ quê hương đến tình yêu, đến cả niềm vui nỗi buồn, cùng biết bao kỷ niệm với một nơi chốn có tên Sài Gòn. Sau biến cố kinh hoàng năm 1975 cho miền Nam Việt Nam, Sài Gòn đã mất tên, và biết bao người đã từng sống tại Sài Gòn cũng đã mất Sài Gòn trong cuộc sống lưu vong nơi đất khách. Để rồi từ đó, cuộc sống chỉ còn là một cuộc sống không hồn. Những cảm xúc về một Sài Gòn đã mất tên cũng đã từng được Nguyễn Đình Toàn viết trong một nhạc phẩm có tên Sài Gòn Niềm Nhớ Không Tên, với những câu: Sài Gòn ơi, ta mất người như người đã mất tên, mất từng con phố đổi tên đường. Khi hẹn nhau, ta lạc lối tìm, ôi tình buồn như đã sống thêm. Phải chăng những tâm hồn lưu lạc luôn hướng về với một nơi chốn cũ, với một cái tên vô vàn thân thương gần gũi, và cho dù đã mất tên, Sài Gòn sẽ vẫn sống mãi trong tâm hồn những người tha hương. Thanh Thúy và nhạc phẩm Nhớ Tên Sài Gòn sẽ được gửi đến cùng quý vị khán thính giả. Ta mất nhau rồi, như Sài Gòn đã mất tên. Ta mất nhau rồi, như một thành phố không đèn. Ta mất nhau rồi, như tường đá mất công công, như đường phố mất tên quê. Ta mất nhau rồi, như Sài Gòn đã mất tên. Ta mất nhau rồi, xa vòng ước thiên thần. Con đường vắng lá mê bay, sân trường phương vị rộng đầy.
mất em, ta mất nhau rồi như một sóng không hồn. Ta mất nhau rồi, nghe buồn ra xuống tim khôi, nghe tình mình chết ngọt. Nối tiếp dòng nhạc tình lưu vong của những nhạc phẩm được ký dưới bút danh Lê Minh Bằng tại hải ngoại sẽ là nhạc phẩm mang tên Cõi Buồn. Đây có thể nói là một trong những ca khúc diễn tả được trọn vẹn tâm tư tình cảm của những người sống xa quê hương. Cõi Buồn được biết đến như một nhạc phẩm được phổ từ thơ của một người mang tên Phong Vũ. Chúng tôi cũng không rõ nhà thơ Phong Vũ đề cập đến ở đây có phải là nhà văn Trần Phong Vũ, tác giả của cuốn sách Việt Nam Nỗi Đau và Niềm Hy Vọng hay không. Bởi nhìn qua những tác phẩm của Phong Vũ, chúng tôi không thấy có tập thơ nào mà đa số chỉ là văn xuôi. Hay cũng có thể Phong Vũ ở đây là thi sĩ Phong Vũ Lê Xuân Lợi, người đã có một số thi phẩm và đã qua đời ở Canada vào năm 2020. Vì thế, chỉ xin đề cập đến chi tiết này với sự dè dặt thường lệ mà thôi. Cõi Buồn là một nhạc phẩm có thể nói rất tiêu biểu trong dòng nhạc lưu vong của nhạc sĩ Anh Bằng. Nếu chúng ta để tâm hồn mình thật lắng đọng để nghe những lời ca trong bài hát này, chúng ta mới càng thấy thấm thía nỗi lòng của người nhạc sĩ xa quê hương nói riêng và của những người sống lưu vong nơi đất khách quê người nói chung, luôn mang canh cánh trong lòng hình ảnh quê hương. Nội dung của ca khúc Cõi Buồn viết về tâm trạng của một người sống tha hương và nhớ về khung trời Sài Gòn ngày nào. Toàn bộ ca từ xuyên suốt cả nhạc phẩm trong mỗi một phiên khúc đều là những sự so sánh về không gian cũng như thời gian của hiện tại và quá khứ. Tâm trạng ấy sẽ được gửi đến quý vị với tiếng hát của nam ca sĩ Duy Quang.
mùa thu nơi đây buồn hơn mùa thu Sài Gòn nhiều. Nhìn thu lá bay không thiết tha giống Sài Gòn nhiều. Biết không em, biết không em, mùa thu nơi đây rất buồn, rất buồn. Trời mưa nơi đây buồn hơn trời mưa Sài Gòn nhiều. Giọt mưa hắt hiu như nhắc ta nhớ Sài Gòn nhiều. Biết không em, biết không em, tuổi xanh cô đơn rất rất buồn, rất buồn. Hoàng hôn nơi đây nhạt hơn hoàng hôn Sài Gòn nhiều. Chiều ra biển khơi ta thấy thương tiếc Sài Gòn nhiều. Biết không em, biết không em, thời gian không gian rất buồn, rất buồn. Màu trắng nơi đây đục hơn màu trắng Sài Gòn nhiều. Trời đêm lắm sao nhưng khác sao sáng Sài Gòn nhiều. Biết không em, biết không em, ở đây chẳng sao rất buồn, rất buồn. Ta muốn kéo màn trời lặng đằng đông mọc đằng tây. Ta muốn gian thời gian trong khám tù đây, để không mất nhau, để mãi mãi không mất nhau, không mất nhau trên đời này dù là chỉ một phút giây. Người đi tha hương buồn hơn người nơi Sài Gòn nhiều. Từ nơi rất xa ta vẫn luôn nhắc Sài Gòn nhiều. Biết không em, biết không em, ở đây coi như cõi buồn, cõi buồn.
là một nhạc phẩm trữ tình, niềm đau đính đời là lời kể lể thê thiết, là nỗi niềm của hai người yêu nhau, có lẽ yêu nhau để rồi xa nhau. Vẫn là đề tài rất phổ biến vì người ta gặp gỡ, đến với nhau, gắn bó rồi chia tay. Đó vẫn là điều vẫn thường xảy đến trong cuộc đời này. Có một ngày em như chim bay về cuối trời, thế là hết. Từ đây nghìn trùng xa cách, cánh chim mỏi cánh rã rời, thương cho người ở lại. Từ đây đôi lứa đôi nơi. Niềm đau đỉnh đời có lẽ đã đề cập đến những tình yêu dang dở khi những người Việt Nam đã rời bỏ quê hương, cũng là rời xa, chia cách với người yêu còn ở lại nơi quê nhà. Từ đây, hai bờ đại dương xa thăm thẳm đã vĩnh viễn chia cắt tình yêu của họ. Đôi uyên ương khóc mùa ngâu, em yêu anh hơn biển sâu, em yêu anh bạc mái đầu, đời là bể dâu. Em như chim bay về cuối trời, thương cho anh xanh xa đời, trông xa cách nhau thôi, còn gì đâu nữa anh. Em như chim bay mỏi cánh rồi, bay lên cao ngang qua đỉnh trời, mà xa chim con xa rời, đành lòng đôi lứa đôi nơi. Mỗi giờ đôi yêu thương khóc buồn nhau, em yêu anh hơn biết sao, em yêu anh bạc mái đầu, đời là bể dâu. Em theo mây bay về cuối trời, thương quê hương, thương anh phải lời thương nhớ trong nguyện cầu thay đắng hoa màu. Bay lên cao ngang qua đỉnh trời, mà xa chim con xa rời, đành đôi đứa nơi. Em yêu anh biết tìm đâu, trong cơn mơ thấy niềm đau. Em yêu anh đến ngàn sao không cam nỗi sầu, em yêu anh bạc mái đầu, đời là bể dâu. Em theo mây bay về cuối trời, thương quê hương, thương anh phải lòng người yêu, đương nhớ trao nhau niềm đau cây đắng hoa màu. Đời yêu đương nhớ trao nhau nguyện cầu cây đắng hoa màu.
tiếng hát của nữ ca sĩ Thanh Thúy vừa được gửi đến cùng quý vị khán thính giả trong nhạc phẩm Niềm Đau Đỉnh Đời. Tiếp nối với dòng nhạc Lê Minh Bằng với chủ đề Dòng Nhạc Tình Lưu Vong sẽ là tiếng hát của nữ ca sĩ Hải Lý và nhạc phẩm Đêm Gầy. Không chỉ là nỗi cô đơn của một người trong đêm trường tịch mịch, nhưng là nỗi cô đơn của cả một kiếp lưu đày. Có thể nói rằng, hầu hết những sáng tác của nhạc sĩ Anh Bằng trong giai đoạn này đều có cùng một nội dung và chủ đề. Đi kèm với sự cô đơn là những nỗi tuyệt vọng trong cả tình yêu lẫn cuộc sống. Tại sao lại như thế? Câu hỏi ấy sẽ được trả lời nếu quý vị đã từng sống lưu vong nơi đất khách quê người trong giai đoạn của thập niên 1980, khi mà những sáng tác này được nhạc sĩ Anh Bằng cho ra đời. Vào giai đoạn ấy, phần lớn những người Việt sống lưu vong là nam giới, bởi họ phải bỏ quê hương ra đi để trốn khỏi sự áp bức của chế độ, cũng như để tránh tình trạng bị bắt xung quân đưa qua chiến trường Campuchia hoặc đưa ra miền Bắc để chống lại đe dọa xâm lược của Trung Quốc. Vì thế, ở hải ngoại trong giai đoạn này đã nảy sinh ra tình trạng trai thừa gái thiếu. Và như thế thì chuyện thất tình thường thấy của phái nam là chuyện rất bình thường. Thiếu thốn về mặt tình cảm, cộng với tâm trạng của người phải sống lưu vong, hai yếu tố ấy chắc hẳn phải là nguyên nhân chính dẫn đến tâm trạng của những nhạc sĩ sáng tác trong giai đoạn thời bấy giờ. Xin gửi đến quý vị những câu thơ có thể nói là khá phù hợp với nội dung cũng như tâm tình của ca khúc. Đêm nhạt nhòa, bao nhung nhớ bủa vây, buồn hắt hiu, mộng ước cũng hao gầy, ăn sầu muộn như núi rừng cô tịch, tình hư vô vẫn réo gọi từng ngày. Em xa quá, tựa hồ như sương khói, ăn nơi này gom từng chút hương hoa, ôm nỗi sầu, ăn mãi ngàn năm đợi, vẫn như sao trôi dạt giữa thiên hà. Sao đắng cay
còn đây. Tình lên tiếng thở dài. Tango Dĩ Vãng cũng là một trong những sáng tác buồn của nhạc sĩ Anh Bằng trong dòng nhạc lưu vong. Có lẽ tango với giai điệu dịu dặt, trữ tình đã được khá nhiều nhạc sĩ chọn để sáng tác những bài tình ca tha thiết. Tango Dĩ Vãng viết về những cảm xúc của một tình yêu đã quá xa xôi, nhớ về một bài tango của quá khứ xa vời, cái quá khứ ngọt ngào khi hai người yêu nhau vẫn còn bên nhau, vẫn cùng bước chung điệu tango nồng cháy, quyến luyến. Thế mà như chiếc lá vẫn còn đang xanh tươi, phải lìa cành, tình yêu đứt đoạn. Người làm thân lữ thứ nơi phương trời xa xôi, còn người ở lại ngậm ngùi thương nhớ. Bài tango của Dĩ Vãng đã trở thành những kỷ niệm ngàn sau, trở thành những vết thương tình yêu hằn dấu, đau buốt trong tâm hồn người, trở thành bão tố phong ba, gây nên nỗi cô đơn vô vàn cho một cuộc tình giờ đã quá xa xôi. Kính mời quý vị khán thính giả cùng lắng nghe tiếng hát của nữ ca sĩ Lưu Hồng trong nhạc phẩm Tango Dĩ Vãng. Nơi phương trời buồn hơn lá thu rơi, em ngóng quê hương xa mờ, gọi anh tình quá vơ vơ. Anh ngóng chim bay thẫn thờ, thương nhớ hơn bao giờ, tượng thiên tu đứng chờ. Bài tăng hôm nào kỷ niệm ngàn sâu, thành vết thương tình yêu, thành những cơn cuồng bão. Bài tango xa rồi, bước đi tango lẻ loi, đường nắng xưa hoang tàn, lòng cô đơn muôn phần, thành phố vắng đi đôi tình nhân như lá xanh bỗng xa cành, đời em vàng vỡ mong manh như bóng chim kia xa bay. Em sống cho qua ngày và cho qua kiếp này. Thank you.
ngách nơi phương trời, buồn hơn lá thu rơi. Em ngóng quê hương xa mờ, gọi anh tình quá bơ vơ. Anh ngóng chim bay thẫn thờ, thương nhớ hơn bao giờ, tượng thiên thu đứng chờ. Bài tăng hôm nào bước đi tăng gô người yêu, thành kỷ niệm ngàn sâu, thành vết thương tình yêu, thành những cơn cuồng bão. Bài tăng hô xa rồi bước đi tăng gô lẻ loi, lòng cô đơn muôn phần, thành phố vắng đi đôi tình nhân. Như lá xanh bỗng xa cành, đời em vàng vỡ mong manh. Như bóng chim kia xa bay, em sống cho qua ngày và cho qua kiếp này. Trong số những sáng tác được ký dưới bút danh Lê Minh Bằng ở hải ngoại, thì nhạc phẩm Tâm Hồn Cô Đơn dường như là ca khúc duy nhất không hề đề cập đến nỗi buồn của những người sống xa quê hương, mà chỉ đơn thuần viết về một tình yêu tan vỡ. Tâm Hồn Cô Đơn có nội dung viết về nỗi buồn của một chàng trai cộng với nỗi u hoài sau một cuộc tình tan vỡ. Mặc dù Tâm Hồn Cô Đơn là nhạc phẩm duy nhất được kể như không có liên quan gì đến cuộc sống lưu vong trong loạt ca khúc mà nhạc sĩ Anh Bằng đã sáng tác trong giai đoạn này. Thế nhưng, điều khá lạ lùng là Tâm Hồn Cô Đơn lại là một sáng tác phổ biến nhất trong giới yêu nhạc so với tất cả những sáng tác khác của ông. Như thế, minh chứng được một điều mà chúng tôi vẫn thường hay đề cập đến, đó là một nhạc phẩm hoàn toàn sáng tác về tình yêu sẽ luôn là một ca khúc được yêu thích và phổ biến rộng rãi trong mọi thời đại. Hai chữ cô đơn trong tựa đề nhạc phẩm đã luôn ám ảnh cuộc sống mọi người, cho dù họ sống ở đâu, dưới bất cứ thời đại nào. Chẳng thế mà thi sĩ Đinh Hùng đã từng thở than trong thi phẩm Thủy Mặc, hay còn có tên là Hoa Rơi Yên Ngựa. Đinh Hùng đã viết: "Quặn hiu cũng chẳng cô đơn, người đi trong bóng linh hồn rừng sâu, mênh mang tiếng vượn gọi sầu, giật mình hoa rụng, trắng màu tóc bay." Hãy subscribe.
năm cũ giờ bước theo chồng. Trời thì buồn, mình tôi lầm lũi, đôi mưa gió bước đi âm thầm, lòng vẫn nhớ gọi thầm tên. Nhạc phẩm Tâm hồn cô đơn của nhóm Lê Minh Bằng được viết tại hải ngoại vừa được gửi đến quý vị với tiếng hát của nam dân ca Elvis Phương. Trong dòng nhạc có chủ đề lưu vong, Kinh Hạnh Phúc là một bài tình ca của những tâm hồn cô đơn. Bài tình ca ấy có những âm hưởng rất mới lạ, độc đáo, khiến nỗi buồn vì xa người yêu như càng tăng thêm sự u uẩn, nghẹn ngào. Tình yêu mới đó mà đã mất, phương trời xa xôi chỉ còn lại hoa lá tả tơi sơ xác sau những cơn mưa buồn. Con đường ngày nào có bước chân êm năm xưa, và những cành hoa tím nghiêng nghiêng đợi chờ, giờ đã không còn gì để trông đợi, để được một lần đón đưa. Có chăng còn lại là thương đau, là cay đắng, và những lời kinh hạnh phúc dành cho một người yêu giờ đã xa. Lạy trời cho tình em thay áo mới, lạy trời cho người yêu quên dĩ vãng lạc loài, lạy những hồi chuông ban mai, lạy những lời kinh mê say, hạnh phúc về cho em vui một đời. Xanh sao bờ tóc buông rơi ngàn ngào,
đơn độc để làm đau thương thêm. Con đường em về bơ vơ, qua tiếng nghiêng nghiêng đợi chờ, chân gầy đi về năm xưa, không còn một lần đón đưa. Ta nhìn mây buồn lên cao, nghe những đam mê gục đầu. Còn gì cho nhau đâu, hay chỉ còn đầy nén thương đau. Lạy trời cho tình em thay áo mới, lạy trời cho người yêu quên dĩ vãng làm ngoài. Lạy những hồi chuông ban mai, lạy những lời kinh mê say, hạnh phúc về cho em vui một đời. Tiếng hát của nữ ca sĩ Lệ Thu vừa được gửi đến cùng quý vị khán thính giả trong nhạc phẩm Kinh Hạnh Phúc. Chiều nay gửi tới quê xưa, biết là bao thương nhớ cho vừa, trời cao chìm rơi xuống đời, biết là bao sầu trên xứ người. Đó là lời bài hát trong nhạc phẩm Thuyền Viễn Xứ của nhạc sĩ Phạm Duy, đã được phổ từ một bài thơ của thi sĩ Huyền Chi, nói lên tâm trạng nhớ thương quê hương của những người phải xa rời đất mẹ. Trong tâm tình ấy, chúng tôi xin gửi đến quý vị nhạc phẩm cuối cùng trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề Lê Minh Bằng và dòng nhạc tình lưu vong bằng tiếng hát của nam ca sĩ Vũ Khanh với nhạc phẩm Tình Người Viễn Xứ. Tựa đề Tình Người Viễn Xứ của nhạc phẩm đã nói lên tất cả nội dung của ca khúc. Đây là một sáng tác với giai điệu hết sức êm đềm và tha thiết, đã được viết theo lối kể chuyện. Mặc dù đây là một chuyện tình buồn không đoạn kết, thế nhưng nhạc sĩ An Bằng đã dẫn dắt người nghe đi vào ca khúc với lời kể chuyện rất nhẹ nhàng. Để rồi, cho dù cuộc tình ấy đã không có một đoạn kết tốt đẹp, nhưng người nghe sẽ không có cái cảm giác buồn chán tuyệt vọng vì nội dung, mà chỉ đón nhận sự tan vỡ trong ca khúc với một thái độ cam chịu và chấp nhận. Bởi nỗi đau mất mát người tình ấy không phải vì họ phụ bạc lẫn nhau, nhưng vì hoàn cảnh của đất nước. Trong nỗi đau của hai tâm hồn cô đơn ấy, còn có nỗi đau của cả một dân tộc. Và đó cũng chính là chủ đề của chương trình Tơ Lòng Trên Phím Nhạc ngày hôm nay. Tình Người Viễn Xứ sẽ được gửi đến quý vị với tiếng hát của nam ca sĩ Vũ Khanh. Người yêu tuổi xanh đôi tan bỏ lại Sài Gòn.
thương nhớ làn môi lần đầu trong đời nếm tình cô đơn. Còn gì buồn hơn em ơi, tình lòng vừa cao như núi, phút giây đã tan rồi thành khói mây. Tôi có người yêu mềm như tơ liễu, có lại Sài Gòn. Tôi biết từng đêm nàng nhìn mưa buồn khóc nhiều hơn mưa. Tội gì để ta xa nhau, tội gì trời gieo cơn bão khiến cho duyên tình gãy đôi nhịp cầu. Em có ngày đẹp thảo cầm hiên, em có nơi con đường phố quen tên, em có nhớ chẳng xuống bên vạch đằng bao lối vắng đèn vàng hai đứa. Cho đến ngàn sau lòng tôi vẫn nhớ người tình Sài Gòn, hương muốt bàn tay giờ này du lan tóc dài ly tan. Sài Gòn người yêu tôi đâu, ngày nào cây chỉ vô thương sẽ cho tôi những nỗi duyên ban đầu. Thương nhớ làn môi lần đầu trong đời nếm tình cô đơn. Còn gì buồn hơn em ơi, tình lòng vừa cao như núi, phút giây đã tan đi rồi thành khói mây. Tôi có người yêu mềm như tơ liễu, bỏ lại Sài Gòn. Tôi biết từng đêm nàng nhìn mưa buồn khóc nhiều hơn mưa. Tội gì để ta xa nhau, tội gì trời gieo cơn bão khiến cho duyên đành gãy đôi nhịp cầu. Em có ngày đẹp nào cần duyên, em có nhớ con đường phố quen tên, em có nhớ chẳng xuống bên vạch đằng bao lối vắng đèn vàng hai đứa lặng thầm. Cho đến ngàn sau lòng tôi vẫn nhớ người tình Sài Gòn, hương muốt bàn tay giờ này du lan tóc dài ly tan. Sài Gòn người yêu tôi đâu, ngày nào về chỉ một bước sẽ cho tôi người nối duyên ban đầu. Cơ lòng trên phím nhạc vừa gửi đến cùng quý vị khán thính giả chương trình kỳ thứ 168 giới thiệu những nhạc phẩm của Lê Minh Bằng được sáng tác tại hải ngoại. Xin chân thành cảm tạ sự ủng hộ tinh thần
của quý vị khán thính giả khắp nơi đã dành cho Tơ Lòng Trên Phím Nhạc. Xin quý vị tiếp tục khích lệ chương trình bằng việc đăng ký kênh, để lại những lời bình luận, góp ý cũng như giới thiệu chương trình đến với những bằng hữu thân quen. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ tới và xin thân mến chia tay cùng quý vị khán thính giả nơi đây.